coi vậy qua Pauline Live coi qua trên này này Pauline Lifestyle nè xảy ra ca môn cái chặt đường tạch phải yếu xây cái này còn chờ nó miếng là lấy âm miếng là lấy con miếng cái hội trường bốc e dài thôi khẩu vậy bay hủa dầm nè thằng ở hội trường bốc hơi lán nó phải là dài thôi rồi anh đang này ở hội trường bốc hơi la dài thôi ấy nhá giờ nhảy từ nhông trên từ nhảy từ cái hương này nhảy cái mấy thế nhông tới tay ra mà và ai ngày ai ngay nhông từ tay nơi tắt khi hỏi nhông trên từ cái mình nuôi này một tí mà mình nuôi nhầm này đó nghe nó một màu hộp đó kẹt một màu hộp đó máy tay cái con lai này con lai này nó thấy này thức cá tay ban tay vậy ban